Xin chào mọi người, mình là Eli Nhung. Video này mọi người hãy theo chân nhà mình đi khám phá thành phố Salzburg, quê hương của nhà soạn nhạc nổi tiếng Mozart nhé. Mình sẽ hướng dẫn cho mọi người những địa điểm chụp ảnh đẹp ở thành phố này. Gia đình mình hôm nay sẽ đi tàu ICE, tức là tàu cao tốc từ thành phố Berlin đến thành phố Salzburg của nước Áo. Nhà mình hôm nay ngồi trong một cái khoang này rất là rộng rãi và lại được yên tĩnh nữa. Từ Berlin đến Salzburg ở nước Áo cách nhau khoảng 524 cây. Nhà mình đi tàu ICE, tức là tàu cao tốc, thì mất khoảng 6 tiếng. Ở đây có rất nhiều các cửa hàng bán đồ ăn, nước uống, supermarket hoặc là quần áo. Ở trong nhà ga chính này thì cũng có chỗ để mọi người có thể gửi vali nếu mà mọi người chỉ đi đến đây trong vòng một ngày và không muốn vác theo vali của mình. Có rất nhiều các ngăn to nhỏ khác nhau, giá cả thì dao động từ 2 đồng đến 4 đồng rưỡi cho một ngăn. Ở trong này thì các bảng chỉ dẫn rất là rõ ràng. Mọi người cứ đi theo những bảng chỉ dẫn là sẽ tìm được đến đường ray mà mình muốn đi chẳng hạn. Bây giờ nhà mình sẽ đi ra ngoài và đi về khách sạn nha. Đây là phía bên ngoài của nhà ga chính thành phố Salzburg. Ngoài ra thì phía bên ngoài này còn có cả bến bus với rất nhiều các loại bus có thể đi vòng trong thành phố hoặc là đi đến những thành phố lân cận. Sau khi check-in và cất vali ở khách sạn thì bây giờ nhà mình sẽ đi đến địa điểm đầu tiên của thành phố Salzburg nha. Nhà mình bây giờ sẽ định đi đến Festung Hohen Salzburg, là một pháo đài rất là nổi tiếng ở thành phố này. Nhà mình bây giờ sẽ chờ ở chỗ này để đi bus. Ở đây thì là tra đường rất là dễ. Mọi người cứ sử dụng Google Maps rồi cho địa chỉ mà mình muốn đến thì là Google Maps sẽ chỉ cho mình đi kiểu gì. Còn cái bảng này thì nó sẽ hiện là mấy giờ bus sẽ đến. Xin chào mọi người. Bây giờ nhà mình đang đi bus để trên đường đi đến Festung Hohen Salzburg. Bây giờ nhà mình sẽ đi bus đến bến Rathaus, xong sau đó đi xuống và đi bộ trong trung tâm để đi lên tàu. Tàu nó sẽ lên núi để đến Festung đấy. Lên xa thích không? Bus ở đây thì mình cũng thấy là sạch sẽ. Khi mà mọi người lên đây muốn mua vé thì hãy mua ở chỗ Bắc Tài nha. Nhà mình vừa đi qua sông Zeislach và bây giờ sẽ xuống ở bến bus này. Sông Zeislach là dòng sông chính chảy qua thành phố Salzburg, tạo nên một vẻ đẹp tự nhiên đầy thơ mộng và là linh hồn của vùng đất này. Tên Zeislach bắt nguồn từ từ Zeiss trong tiếng Đức, nghĩa là muối, bởi trong lịch sử dòng sông này từng là tuyến đường chính vận chuyển muối, nguồn tài nguyên quý giá của khu vực. Ok, bây giờ nhà mình sẽ đi dạo quanh khu phố cổ nhé.
Đây là phố cổ Quai de Casse. Quai de Casse là linh hồn của thành phố, nổi tiếng với những cửa hàng thời trang, quán cà phê và nhà hàng. Tất cả đều được tô điểm bởi các biển hiệu sắt rèn tinh xảo. Hello, xin chào mọi người. Bây giờ mình đang đứng trước cửa của ngôi nhà nơi đã sinh ra Mozart. Bây giờ thì đã là thành một cái bảo tàng. Ngôi nhà này thì nằm ở trong trung tâm của thành phố Salzburg. Mọi người có thể đến đây để xem bảo tàng này nhé. Ngôi nhà nơi Wolfgang Amadeus Mozart chào đời, hay còn gọi là Mozart's Geburtshaus, là một trong những điểm tham quan nổi tiếng nhất ở Salzburg, nằm tại số 9 phố Quai de Casse, ngay trung tâm phố cổ. Đây là nơi Mozart sinh ra vào ngày 27 tháng 1 năm 1756 và sống trong suốt 17 năm đầu đời. Ngôi nhà này từng thuộc về gia đình Leopold Mozart, cha của Wolfgang, người cũng là một nhà soạn nhạc và giáo viên âm nhạc tài năng. Chính tại đây, Wolfgang Mozart đã bắt đầu hành trình âm nhạc của mình và sớm bộc lộ thiên tài vượt trội. Hiện nay, ngôi nhà đã được bảo tồn và chuyển đổi thành bảo tàng, thu hút hàng nghìn du khách mỗi năm. Giá vé vào cửa thì là 13 đồng rưỡi cho một người. Bên trong bạn có thể tìm thấy phòng sinh của Mozart, các nhạc cụ nguyên bản, các bản nhạc viết tay, chân dung và kỷ vật của gia đình, triển lãm kể về cuộc đời và sự nghiệp của Mozart từ những năm tháng đầu đời tại Salzburg đến khi trở thành một trong những nhà soạn nhạc vĩ đại nhất lịch sử. Đi bộ qua các con phố của Salzburg, bạn sẽ cảm nhận được sự hài hòa giữa vẻ đẹp cổ kính và nhịp sống hiện đại, làm nên sức hút không thể cưỡng lại của thành phố này. Tên của phố Quai de Casse dịch ra tiếng Việt có nghĩa là phố ngũ cốc, vì trước đây nó từng là nơi tập trung các cửa hàng buôn bán ngũ cốc và nhu yếu phẩm. Ngoài ra, Quai de Casse còn có những con hẻm nhỏ dẫn ra các quảng trường yên tĩnh, nhà thờ cổ và khu chợ truyền thống. Đây là nơi bạn có thể dành hàng giờ để dạo chơi, mua sắm và thưởng thức ẩm thực địa phương. Tất cả đều diễn ra trong bầu không khí đậm chất lịch sử và lãng mạn. Sau khi đi bộ qua con hẻm nhỏ thì nhà mình đã đến được quảng trường Universitätsplatz, tức là quảng trường đại học. Ngay phía trước mặt mọi người là nhà thờ Kollegienkirche. Đây là một nhà thờ mang lối kiến trúc Baroque. Nhà thờ này là một biểu tượng quan trọng của văn hóa và tôn giáo Salzburg. Đây là một trong những quảng trường trung tâm đẹp nhất ở Salzburg, nằm ngay giữa khu phố cổ sôi động. Quảng trường này được đặt tên để tôn vinh Đại học Salzburg, một trong những trường đại học lâu đời và danh tiếng của Áo, được thành lập vào thế kỷ 17. Ngày nay, tòa nhà chính của trường vẫn nằm gần quảng trường, góp phần tạo nên bầu không khí trí thức và lịch sử đặc biệt tại đây. Ở đây bạn còn có thể tìm thấy một khu chợ nhỏ, nơi bán các loại trái cây tươi, rau củ, bánh ngọt truyền thống và các món ăn địa phương. Đây là một nơi tuyệt vời để trải nghiệm đời sống thường ngày của người dân Salzburg. Bao quanh quảng trường còn có nhiều cửa hàng thời trang, quán cà phê và nhà hàng nhỏ, nơi mọi người có thể nghỉ ngơi, nhâm nhi một ly cà phê và ngắm nhìn cuộc sống nhộn nhịp của thành phố. Còn đây là bán Mozart kề nổi tiếng ở thành phố này. Đây, trông như thế này mọi người ạ. Nó là một cái sô-cô-la hình tròn, có in hình Mozart ở trên đấy. Đấy, 9 cái như này 20 đồng 6, 25 cái 51 đồng 50. Và họ đang xếp hàng để vào mua đấy mọi người ạ, không phải là chuyện thường đâu. Đấy, trông như thế này.
Tiếp đến thì nhà mình sẽ đi bộ qua Altermarkt, hay còn gọi là chợ cũ, là một quảng trường nhỏ nhưng đầy duyên dáng nằm ở trung tâm khu phố cổ Salzburg. Với lịch sử kéo dài hơn 800 năm, nơi đây từng là trung tâm buôn bán sầm uất của thành phố và đến nay vẫn giữ được những nét cổ kính. Xung quanh có rất nhiều các cửa hàng bán nước, bán cà phê để mọi người có thể thưởng thức cà phê và mua sắm. Ngay bên cạnh khu chợ Altermarkt là quảng trường Residenzplatz. Đây là một quảng trường lớn và nổi bật nhất ở Salzburg, nằm ngay trung tâm phố cổ và được bao quanh bởi các công trình kiến trúc Baroque tuyệt đẹp. Phía bên trái mọi người có thể thấy bảo tàng Salzburg Museum, còn phía bên phải thì là nhà thờ Dom zu Salzburg. Còn phía bên này sẽ là Domquartier. Domquartier ở Salzburg là một khu phức hợp văn hóa, lịch sử và nghệ thuật đặc sắc, tọa lạc ngay tại trung tâm phố cổ, bao quanh nhà thờ Salzburg. Khu vực này từng là trung tâm quyền lực và tôn giáo của Tổng giám mục Salzburg và ngày nay đã trở thành một điểm đến hấp dẫn cho những ai yêu thích lịch sử, kiến trúc và nghệ thuật. Đây là cổng vào của Domquartier. Vào trong này thì mọi người có thể khám phá cung điện Residenz với các phòng triển lãm bên trong cung điện giới thiệu kiến trúc Baroque tráng lệ và các tác phẩm nghệ thuật quý giá. Nhà thờ Salzburg bao gồm cả những kiến trúc khám phá mái vòm và ban công của nhà thờ. Tu viện San Peter. Tu viện San Peter là một tu viện lâu đời với thư viện và các phòng trưng bày mang tính tôn giáo. Phòng triển lãm nghệ thuật Baroque trưng bày các tác phẩm nghệ thuật từ thời kỳ Baroque và Phục hưng, bao gồm tranh vẽ, điêu khắc và các kỷ vật tôn giáo. Và cuối cùng là lối đi hành lang trên cao, cho phép mọi người có thể chiêm ngưỡng không chỉ các tác phẩm nghệ thuật mà còn tầm nhìn độc đáo ra khu phố cổ Salzburg từ trên cao. Phía trước mặt mọi người là quả cầu vàng, hay còn được gọi là Goldene Kugel. Quả cầu vàng là một tác phẩm nghệ thuật độc đáo và hiện đại nằm tại Kapitelplatz, một quảng trường rộng lớn ngay dưới chân pháo đài Hohen Salzburg. Tác phẩm này được tạo ra bởi nghệ sĩ Stefan Balkenhol vào năm 2007. Bây giờ mọi người có thể nhìn thấy Festung Hohen Salzburg, tức là pháo đài Hohen Salzburg. Để đi lên pháo đài Hohen Salzburg, mọi người có thể đi bộ leo núi, hoặc là có một phương án dễ dàng hơn, đó chính là đi tàu Festungsbahn. Mọi người chỉ cần đi thẳng phố Festungsgasse này là sẽ đến được chỗ để có thể đi tàu Festungsbahn. Đây là cổng vào để đi tàu lên pháo đài Hohen Salzburg. Mọi người có thể mua vé trên online hoặc là mua vé ở ngay chỗ cổng này cũng được. Ok, nhà mình vừa mua vé xong để lên trên Festung Hohen Salzburg. Đây là vé để đi vào cửa này. Vé này là một người lớn 14,5 đồng, trẻ con dưới 6 tuổi thì không tốn tiền. Còn trẻ con từ 6 tuổi trở lên đến 18 tuổi, 6 đến 14 tuổi là 5,9 đồng nha mọi người. Đấy. Ok.
Vé này nhà mình mua thì là đã bao gồm đi lên và đi xuống, đi vòng quanh khu vực pháo đài, Panorama Tour và xem hết tất cả các bảo tàng ở trên khu vực pháo đài này. Nếu mà muốn ngắm toàn cảnh thành phố khi đi tàu Festungsbahn này thì mọi người hãy đứng ở khoang dưới cùng này nha. Tàu này thì chỉ có chỗ đứng, không có chỗ ngồi và đi cũng khá là nhanh, khoảng tầm 2 đến 3 phút là đã lên đến nơi rồi. Ok, bây giờ nhà mình đã lên đến pháo đài Festung Hohensalzburg. Ở chỗ này có thêm bàn ghế để mọi người có thể ngồi đây ăn uống với một cái view nhìn ra thành phố rất là đẹp này. Festung Hohensalzburg hay còn được gọi là pháo đài Hohensalzburg là một trong những pháo đài thời Trung Cổ lớn nhất và được bảo tồn tốt nhất ở châu Âu. Tọa lạc trên đỉnh núi Festungsberg, pháo đài sừng sững nhìn xuống toàn cảnh thành phố Salzburg, trở thành một biểu tượng không thể thiếu của thành phố. Pháo đài Hohensalzburg được xây dựng vào năm 1077. Ban đầu chỉ là một công trình phòng thủ nhỏ. Qua nhiều thế kỷ, pháo đài được mở rộng và củng cố, đặc biệt là vào thế kỷ 15 đến 16. Bên trong pháo đài Hohensalzburg có nhiều khu vực quan trọng, trong đó nổi bật nhất là phòng hoàng gia và bảo tàng pháo đài. Đứng ở phía trên này, mọi người có thể nhìn bao quát toàn cảnh thành phố Salzburg với dòng sông Salzach. Với phía dưới kia là quả cầu vàng mà vừa nãy mình đã đi qua, Domquartier. Sang góc bên trái này một chút thì mọi người có thể thấy có rất nhiều cây xanh, rừng và về phía xa xa còn có thể nhìn ra cả dãy núi Alper. Sau khi lên cầu thang thì mọi người đi một đoạn thì phía bên phải này sẽ có một cái bảo tàng. Bây giờ nhà mình sẽ vào xem bảo tàng này nhé. Trong vé của nhà mình mua thì đã bao gồm cả phí xem bảo tàng này rồi. Trong bảo tàng này sẽ được nói đến sự bắt đầu và hình thành của thành phố Salzburg, cũng như là sẽ có một mô hình thu nhỏ của pháo đài Hohensalzburg. Năm 696, Thánh Rupert phát triển thành phố và đặt tên là Salzburg nhờ nguồn thu từ mỏ muối. Từ thế kỷ 11, thành phố trở thành trung tâm tôn giáo dưới quyền các tổng giám mục, với pháo đài Hohensalzburg làm biểu tượng phòng thủ. Vào thế kỷ 17 và 18, Salzburg nổi tiếng với kiến trúc Baroque và là nơi sinh ra thiên tài âm nhạc Wolfgang Amadeus Mozart. Năm 1803, thành phố mất quyền tự trị và gia nhập Áo vào năm 1816. Hiện nay, Salzburg là di sản thế giới của UNESCO và là một trung tâm văn hóa, du lịch nổi tiếng toàn cầu. Sau khi tham quan bảo tàng xong thì nhà mình sẽ đi tiếp cầu thang gỗ này để đi lên trên cùng. Phía trên đấy mọi người có thể nhìn bao quát thành phố 360 độ.
Từ tháp quan sát Gách Thuông, mọi người có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh tuyệt đẹp của thành phố Salzburg và vùng lân cận. Phía đằng này là khu dân cư và vùng ngoại ô, những ngôi nhà nhỏ và cánh đồng xanh mướt ở ngoại ô Salzburg tạo ra một khung cảnh thanh bình, đối lập với vẻ cổ kính và trang nghiêm của khu trung tâm. Còn phía đằng này là khu phố cổ Salzburg. Nhìn xuống dưới, khu phố cổ hiện ra với mái nhà cổ kính, các tháp chuông nổi bật và kiến trúc baroque rực rỡ. Khu pháo đài này rất là rộng, nếu mà mọi người có thời gian thì hãy dành một ngày để có thể đi tham quan, khám phá được hết tất cả mọi thứ trong pháo đài này nhé. Pháo đài Festungshohen Salzburg không chỉ là biểu tượng lịch sử kiên cố của Salzburg mà còn là nơi lưu giữ vẻ đẹp tráng lệ của quá khứ, kết hợp với phong cảnh tuyệt đẹp từ đỉnh pháo đài, hứa hẹn mang đến trải nghiệm đầy ấn tượng cho bất kỳ ai đặt chân đến. Ở bên Áo này, ở bên thành phố Salzburg này có rất nhiều cái ngõ nhỏ xinh như này. Cứ đi chui vào xong ra thì lại ra đến một chỗ khác. Bây giờ nhà mình sẽ đi qua sông và qua cái cầu tình yêu này nha. Cầu này tên là Marco Feinkreuzsteg. Đây là một cây cầu dành cho người đi bộ bắc qua sông Salzlach, nối liền hai bờ của phố cổ Salzburg. Cây cầu này trước đây còn được gọi là Markatsteg và được xây dựng vào năm 1904. Cây cầu này cũng là nơi mà nhiều cặp đôi lựa chọn để gắn khóa tình yêu. Vì thế ở Salzburg, cây cầu này cũng được xem là biểu tượng của tình yêu và sự kết nối lãng mạn. Đây là dòng sông Salzlach, còn phía xa kia là pháo đài Festungshohen Salzburg mà nhà mình đã lên. Hôm nay nhà mình sẽ giới thiệu với mọi người một địa điểm ngắm thành phố Salzburg từ trên cao khác, đó chính là núi Mönchberg. Đây phía trước mặt mọi người là núi Mönchberg rồi. Để lên được núi này thì có hai cách. Một là mình sẽ đi bộ lên, hoặc hai là nhà mình sẽ đi cách mà dễ dàng hơn. Đó chính là đi thang máy của bảo tàng Museum der Moderne lên. Rồi, đi. Bây giờ mình sẽ lên núi. Xin chào cả nhà. Bây giờ mình sẽ lên núi Mönchberg. Đây là cái núi trên núi trước như thế này thì phải, nếu mà mình không nhầm. Và để lên núi này thì mọi người có thể đi bộ lên đây, hoặc là mọi người có thể đi một cách rất là nhẹ nhàng hơn, đó chính là đi thang máy lên. Mọi người muốn đi thang máy lên thì hãy đến Museum der Moderne để đi thang máy lên trên này. Đấy. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ vào mua vé để đi thang máy lên nhé. Đây chính là hai cái vé để đi thang máy lên trên và xuống dưới, mỗi một người lớn là giá 4 đồng 40. Và ở đây mở cửa đến từ 8 giờ sáng đến 9 giờ tối nha mọi người.
Khi lên phía trên này thì là một bên sẽ là bảo tàng và một bên thì sẽ là chỗ để ngắm nhìn thành phố Salzburg từ trên cao như thế này. Mönchsberg là một trong 5 ngọn đồi chính của Salzburg, Áo, nổi bật với khung cảnh thiên nhiên xanh mát và tầm nhìn tuyệt đẹp bao quát toàn bộ thành phố. Với độ cao khoảng 540 m, đây là một điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích đi bộ, khám phá văn hóa và tận hưởng không khí trong lành giữa lòng thành phố Salzburg. Tên gọi Mönchsberg xuất phát từ các tu sĩ, tiếng Đức là Mönche, của tu viện San Peter, một trong những tu viện cổ nhất ở Salzburg. Ngọn đồi này từ lâu đã gắn liền với lịch sử tôn giáo và văn hóa của thành phố. Từ đây, mọi người có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh tuyệt đẹp của thành phố Salzburg, bao gồm cả pháo đài Salzburg, nhà thờ Salzburg và dãy núi Eiper. Phía bên này còn có thêm cả một nhà hàng và quán cà phê để mọi người có thể vừa ăn và thưởng thức khung cảnh tuyệt đẹp nơi đây. Đây là chỗ mà hôm qua nhà mình đã lên, đó chính là Festungshohen Salzburg. Còn đây là thành phố cổ này. Mọi người đi đến đây thì nhớ chuẩn bị đồng 1 đồng với đồng 5 sen nhé. Tại vì là nó có những cái máy như này này, thì mọi người có thể tự in một cái hình mà mình thích vào đồng 5 sen để làm kỷ niệm. Đấy, đầu tiên cho đồng 5 sen vào cái chỗ đấy này. Đầu tiên trước khi thì mọi người phải quay sẵn cái hình mà mình muốn thích này. Mình muốn làm này, nhà mình muốn làm cái hình Festungshohen Salzburg. Đây là nhà mình muốn làm cái hình này. Đó. Thế nên là nhà mình sẽ quay sẵn đến chỗ này. Và bây giờ trên này cho 1 đồng và 5 sen vào. Xong sau đó, đấy, 5 sen vào chỗ bên tay phải, 1 đồng bên tay trái ấn xuống. Ok, và bắt đầu quay. Đấy, và coi như là 1 đồng là tiền công đấy. Còn 5 sen là cái đồng đấy mình sẽ nhận lại được với cái hình của Festungshohen Salzburg. Yeah. Xem nào. Đây, quá đẹp luôn. Còn chỗ đằng này thì mọi người có thể cho tiền vào, cho 1 đồng vào để nhòm vào ống nhòm. Chào mọi người, bây giờ nhà mình sẽ đi ăn thử một quán đồ ăn của Áo để thử những món đặc sản của Áo nha. Nhà mình hôm nay sẽ đến ăn ở quán tên là Brau Restaurant im Lauer. Quán này cũng không nằm xa trung tâm thành phố, mọi người có thể dễ dàng đi xe bus hoặc là tàu điện đến đây. Đây là thực đơn của quán. Mình thấy thực đơn của quán này thì cũng đa dạng, nổi bật với các món ăn của Áo cổ điển như là Wiener Schnitzel, tức là cốt lết bê chiên giòn, hoặc là Tafelspitz là thịt bò luộc với nước sốt cải ngựa, và đặc biệt là các món đặc sản từ vùng Salzburg. Nhà hàng còn phục vụ bia tươi từ các nhà máy bia địa phương.
Nhà mình có đặt một món Schweinebraten, tức là thịt lợn quay kiểu Áo, một đĩa salad và một món Wiener Schnitzel, tức là món ăn thịt bê được dập mỏng tẩm bột mì và chiên vàng giòn. Hai món ăn nhà mình đặt này đều là món ăn truyền thống và rất là nổi tiếng ở nước Áo. Món Schweinebraten này là thịt lợn quay chậm với lớp da giòn rụm, thấm đẫm gia vị. Còn món Wiener Schnitzel này thì lớp vỏ giòn tan nhưng không quá dầu mỡ, trong khi phần thịt bên trong vẫn mềm ngọt. Và đó là một chút trải nghiệm của gia đình mình về thành phố Salzburg, vùng đất của âm nhạc, lịch sử và thiên nhiên tuyệt đẹp. Nếu bạn thích video này, đừng quên ấn nút like và nút theo dõi để không bỏ lỡ những hành trình thú vị tiếp theo của gia đình mình. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video sau.